Xin chào mọi người nha. Hôm nay mình đi Giang Điền, đi chung với anh Đạt. Cái chỗ đợt trước mình câu cá ngựa, hôm nay mình lấy cây Hambala là đánh cá ngựa là đúng bài luôn nè. Bước xuống anh Đạt, đó Rung Phi mà anh ở đó, em đầu trên. Ở đây đâu cần câu xa nha đâu. Đây là khu du lịch nha, Giang Điền ở cái thuộc Đồng Nai. Thì cái clip mà mình đi giao lưu với anh Trung á thì cũng đã làm rồi. Nhưng hôm nay thì mình lấy cây Hambala là câu cá ngựa để đi đánh cá ngựa thì nó đúng hơn. Nó chuẩn men hơn. Chà, khó à. Hôm nay còn Tết mà, còn trong tháng Giêng thì mình cũng đi chơi kết hợp với đi câu luôn. Rồi. Ủa ơi, chết rồi. Cái đó phải lội á. Thì mình thấy đa phần đánh cá ngựa đánh mấy con giống vậy nè, giống con ếch killer vậy nè. Đây thì rất là dễ dướng nha. Ở trước anh Tèo đi chung mình làm một dây chắc cái sắt cũng nhiều lắm ạ. Đánh con này thì các bạn cứ quay như thế này, lâu lâu giật giật để im, quay giật giật cho con cá nó cái cà lượng á. Không khoảng mình giật đầu trễ đó thì con cá nó lại có thời gian nó dí theo rồi nó ăn ngồi, chứ quay nhanh quá thì không được. Các bạn coi action đó nè, các bạn à. Đây mát mẻ, rồi có kết hợp câu cá luôn. Nên cái việc mà những cái dân câu mà nếu mà gia đình rồi đi chơi rồi đổi phong cảnh thì nên là đây, mình thấy đây là rất ok. Ở đây rất là nhiều dân câu nha, đa phần câu đơn đài. Lần trước đi thì mình thấy khá là nhiều bạn cũng câu lua, trong đó có bạn kênh của Rồng Soma đó, mình cũng có gặp và giao lưu cái nhóm của ảnh. Đó, cứ giật cái đầu cần cho nó lạng lên lại xuống. Đừng để sâu quá, Đạt sâu quá nó đụng đá. Đây đá với chà nhiều lắm. Đó, các bạn coi nè, đó. Quay giật. Vậy thì ném tới thôi. Nó thường đa phần nó ở trong trà, giờ nắng lên thì nó ở trong mát là nhiều, nhưng mà đó thì hơi ớn. Ở đây lao kiến nhiều lắm, lao kiến rất là nhiều luôn. Trời phải không, đợt trước mình đi mình không có cái thời gian để mà review cho các bạn xem, tại vì lần đầu tiên đi giao lưu với anh em thì mình cũng tranh thủ đi theo anh em chạy thì mình chạy. Chạy trọng rất đẹp, không khí rất là mát luôn. Chỗ nào này mà anh em nào thì có gia đình mà đòi đi chơi đâu ha, kết hợp để câu được tiện cho mình và gia đình luôn, rất là đẹp luôn. Giờ mình đi lên trên coi có cái bãi nào im hơn không, bãi đang câu trên này nè anh ơi. Anh Đạt lần đầu đi mới gặp cái bãi này là anh mê lắm rồi. Anh có mê câu cá ngựa giống mình.
đâu. Nè anh để cái cần nghiêng qua đó, ngược lại với nó đặng anh mới giật cần được, chứ anh để xuôi gì không anh quay nó không ăn đâu, chậm ăn lắm. Mới nói ảnh xong của mình nhảy ra luôn. Ôi sảy đây mát mẻ ha. Nước nó trong, đứng xa xa vào đó chúng ta đừng gần nhé. Có nhiều con với tới bờ ăn đâu cái gì cũng vậy, cái lóc cũng vậy nữa. Giật nó, cái con mồi đó không có lắc đâu, anh không giật nó không có lắc đâu. Không biết thì không cái đầu cần xuống nghe nè. Đó khủng dạo luôn, khủng khiếp luôn. Mất con mồi luôn. Đứt luôn con mồi chứ ruột lai cái gì. Ôi dây mình xài là dây 0.4 nhỏ lắm. Mình đi đây chủ yếu một phần nữa là mình muốn test cái dây này. Nói chung là mình xài dây cũng khá là nhiều, nên về cái chi phí cho dây cũng khá là nhiều tiền, nên mình muốn tìm một cái dây nó nhẹ chi phí hơn chút. Và đó là kết quả của dây nhẹ chi phí. Tiền nào của nấy mà. Dây trước thì cái này chắc khoảng 60% giá dây trước mình xài. Đỡ được khúc nào thì nhẹ khúc đó thôi. Chứ nặng quá chịu nổi thì cái dây thì đó các bạn thấy à. Hậu quả của tết dây đứt phải chịu. Nhưng mà mình tiếc nhất là cái con mồi đó. Con mồi đó mình đợt trước mình cũng mắc một con y vậy đó. Mình đặt về là chủ yếu là để có dịp mình đi phục thù, nhưng mà phục thù cũng không được, tiếp tục mắc nữa, cực kỳ ngại luôn. Khỏi nói rồi, anh Đạt là anh dặn tím người luôn. Anh nói giờ không có cắn, mình được cắn mà không bắt được thì anh dặn tím người luôn. Ai không vậy à. Mình cũng vậy, chứ mình cũng có sung sướng hơn gì đâu. Mình cũng tiếc lắm, tiếc nhất là con mồi. Cá thì nó sảy thì nó có, nếu cá lớn thì nó sống được thì tương lai nó sẽ có nhiều cá nhỏ hơn. Rồi lúc đó mình cũng có mấy cái thế hệ sau mình câu không có gì lớn hết, nhưng mà con mồi thì không bao giờ. Ai thấu cho nỗi đau này đâu. Con nó bự thiệt, nó kéo là một cái chét y như bữa mình gặp chém cái gì mà phê á, cái máy chạy rét. Thứ nhất là lúc mà mình mất cảnh giác, đầu nhả bay ra cho hút,
Mình thì đánh mấy con này thì mấy con mồi khoảng 3 gram rồi. Nên mình cần cái dây nhỏ 0.4 0.6 à. Đa phần thì mình xài 0.6 bạn biết là 0.6 là nhiều, nhưng mà mình muốn test 0.4 ra sao. Do cái máy này có nông nên cái việc mà đánh dây nó nhỏ hơn thì cái lượng dây vô nó sẽ nhiều hơn. Mặc dù mình biết thì đánh ở đây nó cũng không cần thiết cái vụ đó lắm, dây không có nhiều lắm đâu. Có cơ hội test cứ test à. Test mới biết. Đằng kia có một tay câu đơn đài nữa kìa. Ủa cắn cái đầu tiên nó phê ông ơi, tới giờ còn phê nhưng mà không bắt được, không có cảm giác này. Chú đó không câu đơn đài, câu rô phi nhiều. Đây rô phi ghê lắm, nó rô phi rất là nhiều luôn. Lại đi lên trên luôn, là không thấy rồi. Nhà cái đà nó chửi nữa. Nó tao câu không lại mày mà mày cứ câu về thả cá không. Thật sự là tại vì ảnh ít có tiếp xúc nhiều dòng mồi á, nên cái việc mà tạo action thì nó không lợi mình thôi, chứ ảnh thì chỉ mua đời cá sắt thôi. Anh chưa biết đánh với hơi nữa mà. Đánh việc action access gì này kia thì đánh thời gian thì ok thôi. Người nào cũng có một cái ưu điểm riêng của mình. Có nhiều người đánh cá sắt hay lắm nha. Mình thì ví dụ như mấy con mà Orochi với sen nữa, có nhiều người mình thì đánh Orochi nhiều, người đánh với sen cực kỳ hay luôn. Mặc dù mình không biết action của nó có gì hay không, nhưng mà nhiều người đánh hay lắm. Chúng mình chiên về một vòng. Cả đầu kia của mình thấy không? Chứ không khó thấy, quay qua camera khó thấy, nó nằm đây nè, ngay con mồi mình luôn nè. Ngang mồi mình luôn nè. Khó bắt nó quá à. Dùng con mồi bắn luôn. Cá lóc kiến kìa, 2 con luôn. Đó, cá lóc kiến đó, nhiều thét. Ô ô đây bạn hen, đây cá chày nha. Cái này là chày không phải là ngựa nha, chày 100%. Anh Đạt ơi,